dầu khuấy, Osla, nước Osla, bột giặt, nước. Chúng ta sẽ bắt đầu vô làm. Từ đầu một xíu. Rồi nha mình sẽ làm nhiều. Tiếp theo chúng ta sẽ với một xíu nước. Nếu các bạn làm nhiều nó sẽ bị lỏng và nó sẽ không đẹp. Đây các bạn thấy đấy. Có một cái đây bạn thấy chúng ta sẽ làm như vậy. Đây tiếp theo chúng ta sẽ bỏ thêm miếng nước nữa. Nhiều cái nước đó rồi nó lỏng rồi, giờ sao trời không xong rồi. Rồi bây giờ chúng ta sẽ bỏ nước nhỏ mắt Osla. Bỏ cho to lên. Bỏ to lên mình cắm nha. Đây, thử đóng luôn thôi. Người ta thấy gì đâu, bà quấy người ta thấy đâu. Đây. Thấy gì vậy? Bà tay bà ché hết trơn rồi. Tôi chết. Thứ ba. Giờ anh coi á, anh coi trơn là tay bà ché hết trơn rồi. Tay ché. Đây. Ủa sao đặt rồi? Không có màu. Chứ bố dạ không? Đố áo. Đây, các bạn đã thấy nó rất là đậm rồi nha. Bước cuối cùng bỏ thêm miếng bột giặt. Ít thôi. Một ít thôi nha các bạn, nếu các bạn muốn làm cái nước này thì Tùy theo các bạn. Trứng đâu? Tìm cái trứng. bạn hãy khuấy. Trứng gì? Cái trứng. Cái trứng đồ chơi đó. Đây, các bạn đã thấy chứ. Đây. Mình làm không màu, không khó mà thấy đó. Đây. Đây, bây giờ chúng ta sẽ bỏ thêm miếng nước. Nói to lên. Bỏ thêm miếng nước. Đây, các bạn đã thấy miếng nước này nha. Chúng ta sẽ bỏ thêm miếng nước vào đây. Đây, rồi các bạn thấy rồi. Cái bỉ nha. Thấy rồi. Cái nhỏ xíu. Đi hót đi. Đấy. Quá là thành công nha các bạn. Thành công dữ dội luôn. Đây. Chết. Rồi, xong rồi. Đây.
Rồi xong rồi. Không dính tay luôn rồi nè. Đúng rồi. Cái này rất là thích. Rồi bye bye. Tất cả các